Chúng ta thường nghĩ rằng một người sống theo chủ nghĩa tối giản thì sẽ không sở hữu nhiều đồ đạc, hay khi nhìn thấy chúng ta thậm chí không nên mua đồ mới, nhưng thực tế sẽ không phải như vậy. Gần 4 năm khi lựa chọn sống theo chủ nghĩa tối giản, thú thật, mình vẫn thích cảm giác được mua đồ mới và mình vẫn chọn mua đồ mới. Tuy nhiên, nhờ bám vào thói quen một ra một vào mà mình đã được biết tới trong cuốn sách Lối sống tối giản của người Nhật, thì việc mua sắm của mình trở nên có chủ đích hơn rất nhiều. Mình đã từng dành một khoảng thời gian khá lớn để dọn dẹp, sắp xếp và loại bỏ đồ đạc của mình với trò chơi mang tên chủ nghĩa tối giản. Nó thực sự không hề đơn giản, đầy rối rắm, chỉ khiến bản thân muốn từ bỏ giữa chừng. Đó luôn là một thử thách lớn cho bản thân, không chỉ ở hiện tại mà còn cả ở tương lai. Các thứ mới mẻ thì luôn xuất hiện và tác động mạnh mẽ tới chúng ta mỗi ngày, đồng thời thôi thúc chúng ta sở hữu, thỏa mãn sự mong muốn tức thời. Đó chính là lý do tại sao chúng ta cần có quy tắc đơn giản nhất, một ra một vào để giúp chúng ta kiểm soát tốt mọi thứ. Với thói quen này, nếu bạn đang muốn mua một thứ gì đó, bạn cần phải loại bỏ một thứ cùng loại trong tủ đồ của mình. Ví dụ mình muốn mua một chiếc túi mới, mình sẽ cần loại bỏ một chiếc túi cũ. Khi áp dụng cách thức này, mình vẫn sở hữu đồ mới nhưng tổng số lượng vẫn chỉ có một. Điều này đảm bảo đồ đạc của bạn sẽ luôn ở trong tình trạng cân bằng lý tưởng. Đây là một quy tắc đơn giản để bất kỳ ai cũng có thể áp dụng và tuân theo. Và đây cũng chính là phương pháp tốt nhất để bạn kiểm soát sự lộn xộn trong đống đồ đạc hỗn độn của chính mình. Tuy nhiên, cũng cần phải lưu ý rằng tối giản là cả một hành trình, thế nên để có thể hiện thực hóa nó, chúng ta nên đưa ra các mục tiêu và điều chỉnh sao cho nó phù hợp với bản thân của mình nhất có thể. Con số chỉ là một phần của mục tiêu, điều quan trọng nhất là chúng ta hình thành được thói quen có vào có ra để giảm thiểu sự tích trữ quá mức cần thiết. Có thể lúc mới bắt đầu thực hiện, chúng ta sẽ dễ mắc vào tâm lý khó đưa ra quyết định loại bỏ từ sự tiếc nuối. Lời khuyên cho trường hợp này đó chính là hãy đóng gói tất cả các đồ vật đó và giữ lại sau khoảng 1 tuần. Nếu trong khoảng thời gian đó bạn vẫn không hề động tới sử dụng, có nghĩa nó không cần thiết cho cuộc sống của bạn nữa, nên hãy mạnh dạn loại bỏ nó. Sau khoảng thời gian dài theo dõi, mình nhận ra trong sổ chi tiêu cá nhân, số tiền mua sắm được giảm thiểu đáng kể, còn những món đồ mình quyết định mua thì được sử dụng trong thời gian khá dài và không quá tải về số lượng, hay phải đau đầu vì việc lưu trữ. Có một điều đặc biệt khi áp dụng quy tắc này, đó là nó giúp chúng ta nhận ra thứ gì là cái mình cần và thứ gì là cái mình chỉ mong muốn. Hai khái niệm này sẽ rất dễ bị lẫn lộn với nhau. Ví dụ như mình đang cần mua một chiếc áo mới, nhưng khi lướt qua các trang mua sắm hay shop thời trang, chúng ta lại muốn mua thêm chiếc quần cho đồng bộ, muốn sở hữu thêm một đôi giày cho hợp thời trang. Kết quả thứ mình cần chỉ một, nhưng thứ mình mong muốn và mang về nhà lại tăng lên với số lượng đáng kể. Thông thường khi động lực lên cao, chúng ta luôn tự nhủ rằng cần phải bắt tay làm điều đúng đắn để tạo nên một sự thay đổi, ví dụ như loại bỏ dần những thứ không còn sử dụng ra khỏi cuộc sống của chúng ta. Nhưng rất nhanh chóng, chúng ta thường dễ rơi vào sự trì hoãn, chúng ta kéo dài vài tuần, thậm chí vài tháng, rồi những thứ mà chúng ta đáng lẽ phải di chuyển vẫn sẽ nằm nguyên trong cuộc sống của chúng ta, không những giảm đi mà còn được tăng lên một cách đáng kể. Mình rất tâm đắc với câu nói, thời gian lý tưởng nhất để bắt đầu đó chính là ngay bây giờ, ngay hôm nay, chứ không phải là ngày mai. Hãy bắt đầu từ những thứ đơn giản nhất và bạn dễ thực hiện nhất. Chỉ bắt tay vào hành động mới tạo ra được kết quả và tạo ra động lực để tạo nên sự thay đổi cho cuộc sống tự do. Khi đồ đạc được giảm đến mức ổn định, thành quả mà bạn được thụ hưởng đó chính là sự tự do và thoải mái đến dễ chịu. Mọi áp lực vô hình dường như sẽ được trút bỏ, tinh thần của bạn sẽ trở nên phấn chấn, tràn đầy năng lượng. Không gian sống của bạn sẽ không còn trong tình trạng quá tải mà được thay thế bằng khoảng trống đầy thư thái. Đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Mình hy vọng bạn sẽ bổ sung thêm được phương pháp giúp hành trình sống tối giản của bản thân trở nên thuận tiện và dễ dàng hơn. Cảm ơn đã luôn theo dõi và hẹn sớm gặp lại ở các video kế tiếp. Bye.